Hello everyone. Now we continue with Unit 2 with the title Form Filling and Table Completion, listening for specific details. The aims and objectives of this unit. After this lesson, the students are able to fill form or complete a table. Recognize specific information. Before listening, we will have some vocabulary. Number 1, overall band or scores. Vâng, đây là cái điểm tổng trung bình của 4 kỹ năng nghe nói đọc viết trong kỳ thi IELTS. Number 2, assess. Đây có nghĩa là đánh giá. Now listen activity number 1. You will hear a dialogue. As you listen, fill in the form below. Nào chúng ta nhìn sơ qua cái nội dung yêu cầu. Thứ nhất là điền vào họ, sau đó tên. Sau đây là thời gian đại học tiếng Anh. Tiếp theo là examination, đây là các cái kỳ thi đã qua. Score, đây là điểm số. Trong này, sinh viên sẽ nói sơ qua một số cái môn học mà cần có sự hỗ trợ giúp đỡ. Và trong 4 kỹ năng nghe nói đọc viết thì có cái vấn đề lớn nhất là cái gì? Now get started. Listen. Unit 2. Form filling and table completion. You will hear a dialogue. As you listen, fill in the form below. If you wouldn't mind answering just a few more questions. Your family name is Riley, isn't it? That's right. How do you spell it, please? R-I-L-E-Y. Thank you. And could you let me have your first name as well? Certainly, Peter. Could you tell me how long you've been studying English, Mr. Riley? 6 years. And what examinations have you passed? The IELTS test and my overall band is 6. Thank you, Mr. Riley. Now I have to ask you to try and assess your English in relation to your special subject needs. Let's start with reading. How much help do you need as regards reading? I read quite a lot in my special subject. None really. What about listening? Do you need any help with that? Yes, I think so. I need a lot of help there. And what about writing? Some help, I think. My main problem in that area is time. And speaking? A lot of help there. That's certainly my biggest worry. Now hear the answer. Pay attention. The answer number 6 and number 7. And now here the script. We have some new word in red. Overall band, sex. And now pay attention this. When answer, you pay attention this answer. I need a lot of help there. Some help. Or pay attention this sentence. My main problem in that area is time. And the last one, big worry. That means speaking skill, you know. Now we come to activity number 2. We have 2 conversations and filling the missing information. Vâng, trong này chúng ta có 2 cái đối thoại 1 và 2.
và điền vào một số thông tin. Thứ nhất là số điện thoại của người nhận, tên của người nhận, lý do gọi điện, và họ sẽ làm cái gì và khi nào họ sẽ làm điều đó. Vâng. Now let's get started. Listen. You will hear two telephone conversations involving an invitation. As you listen, fill in the forms below. Conversation 1. (4217845). Hello. May I speak to Mary? Speaking. Mary, Frida and I were wondering if you and David would like to have a night out with us sometime. All right, we'd like that very much. What did you have in mind? Well, perhaps we could go and see a film, and then have something to eat afterwards. That would be great. When? We were thinking of Friday. That should be okay. I'll have to check with David, but I don't think we are doing anything. All right, perhaps you could let me know tomorrow. Okay, or I'll phone later. See you then, and thanks for the invitation. Conversation 2. Hello, 204-5789. Hello, Peter. Yes, is that Mary? Yes, how are you? Fine. Have you spoken to David? Yes, I'm afraid we're busy on Friday. We're going to a party, apparently. What are you doing on Saturday? Frida's parents are coming over. Oh, that's a pity. Some other time, then. Yes, see you tomorrow then. Yes, see you. Now hear the answer. Nào, một số lưu ý sau khi nghe. Đối với người nước ngoài, khi nhận điện thoại, khi chuông reo, họ sẽ nêu tên của mình hoặc cái số điện thoại của mình để báo cho biết là người gọi đã gọi đúng địa chỉ. Như vậy lần mới mở đầu chúng ta nghe con số, đây là con số của người nhận là Mary. Ok. And here the grid for conversation 2. Now we come to another activity, fill in a form. Before doing the text, we have some vocabulary. Number 1, avert. This is advertisement. Number 2, city. Nào đây là một cái loại sofa nhỏ. Number 3, phone box. And you can say telephone booth. Đây là cái buồng gọi điện thoại công cộng. Number 4, due. Đây là cái hàng cuối phải thanh toán, phải chi trả. Number 5, deposit. Có hai nghĩa. Nghĩa thứ nhất là tiền ký gửi hoặc là vật ký gửi. Nghĩa số 2 là tiền cọc hoặc là tiền ký quỹ. Tiền mình đã cọc trước cho một cái thuê mướn nào đó hoặc mua bán. Now we come to listening activity number 3. Listen to a conversation between a landlord and tenant. Imagine you are the tenant. Listen carefully and fill in the form below.
Vâng, đây là đối thoại giữa cái chủ cho thuê nhà và người thuê nhà là tenant. Chúng ta nghe và điền một số thông tin bị thiếu. Nào, trước hết mời anh chị đọc qua một số thông tin này. Trong này có chữ available là có sẵn, nghĩa là có sẵn để sử dụng hay không. Và khi nói đến một cái căn hộ, một cái nhà thì thường thường người ta lấy cái đơn vị là số lượng phòng ngủ và giường trong phòng ngủ. Tiếp theo là chữ facility to be shared with others. Đây là các trang thiết bị có thể chia sẻ với người khác, nghĩa là dùng chung với người khác. Tiếp theo là number of people who are sharing the facility now. Đây là số lượng người cùng dùng chung cả cái thiết bị hiện có. Is there a phone in the house? Lưu ý, trong nhà có điện thoại hay không? Can the tenant make calls in the house? Để đến trường hợp là người thuê có thể thực hiện gọi điện thoại ở trong nhà không? The rent là tiền thuê. The rent is due. Đây là hàng cuối phải thanh toán tiền thuê nhà. The first month's payment. Đây là thanh toán cho tháng đầu tiên. Lưu ý có thể bao gồm cả deposit là tiền ký quỹ. Và cuối cùng là telephone number. Now get started. You are going to listen to a conversation between a landlord and a tenant. Imagine you are the tenant. Listen carefully and fill in the form below. Hello, can I help you? Yes, I saw an advert in the local paper for a room to rent. Is it still available? Yes, it is. Would you like to see it? Thank you. Here's the room. As you can see, it's large and has plenty of space. There is a single bed and a settee in the corner. The kitchen, toilet and bathroom are on the first floor. I see. Would I share them with anyone else? Yes, you would share them with 4 other people who have rooms here. Is that all right for you? Yes, that's fine. May I ask you a few questions about the accommodation? Certainly, go ahead. Is there a phone in the house I can use? I'm sorry there isn't, but you can receive calls here and you can make calls from the phone box down the road. I see. Will I have to pay any bills? No, your rent covers all the bills. That's very good. The rent is £200 per month, isn't it? When is it due? The rent is due on the first day of the month. Is there anything else you would like to know? No. I think you've told me all that I need to know. Can I think about the room and call you before 6 p.m. with my decision? Certainly. If you decide to take the room, you will have to pay £200 plus £150 deposit, which is refundable when you leave, providing you haven't damaged anything. If you break anything, though, I can't refund all your deposit. I understand. Would you please tell me your telephone number? Yes, 409 3378. 409 3378. Thank you very much. I'll speak to you later on today. Fine, but you'd better phone back as soon as you can if you want it, because I may rent it out to someone else in an hour or 2. And here the answer. Nào, chúng ta điểm qua cái nội dung của cái đối thoại này. Trong này có những từ in màu đỏ là được giải thích. Hy vọng đây những từ còn lại các anh chị có thể là hiểu được và làm bài tốt. Nào, xin lưu ý cái chữ providing. Providing here means miễn là in Vietnamese. Con chữ provide không mang nghĩa là cung cấp mà có nghĩa là miễn là. Ở trong trường hợp ở vị trí này chúng ta có thể dùng chữ provided.
tương đương chữ on condition that, với điều kiện là. Ok. Và lưu ý chữ cụm từ đơn giản sau đây là rent it out to someone else. Đây là cho người khác thuê. Now we come to filling a form. Before doing the activity, we have some vocabulary you should know. Number one, position. Position đây là một cái công việc, một cái vị trí trong một cơ quan. Number two, shop assistant. Đôi khi anh chị có thể nghe là sales person. Đây là nhân viên bán hàng tại cửa hàng. Number three, do freelance work. Đây là công việc không phụ thuộc vào một cái hợp đồng tạm thời hơn là một cái người nhân viên làm việc dài hạn. Đây là làm nghề tự do. Number four, generous. Đây là hào phóng. Number five, appreciate. Có nghĩa là đánh giá cao, cảm kích một cái việc gì đó người ta đã làm. Now here is the listening activity number 4. You will hear the interview between a young woman who has applied for a position with a company and the personnel officer of the company. As you listen, fill in the form below. Vâng, đây là cái mẫu đơn được điền ở trong một cuộc phỏng vấn. Yêu cầu tên của người nộp đơn hoặc là ứng viên, applicant, names of applicant. Tiếp theo là university attended, là trường đại học đã theo học. Subject, môn học, đại học. Years of graduation, cái năm tốt nghiệp. Ngoài ra còn kê qua một số cái kinh nghiệm làm việc. Cái vị trí trước đây là last position, thời gian tính theo năm, years, salary, lương bổng, previous work, và công việc trước đây là cái gì, và đây năm. Chúng ta cũng có thông tin về new job salary, lương cho công việc mới, và benefit of the job. Benefit đây là các cái phúc lợi riêng, nào là tiền phụ cấp, tiền tàu xe chẳng hạn, cho công việc này. Now get started. Listen. You will hear an interview between a young woman who has applied for a position with a company and the personnel officer of the company. As you listen, fill in the form below. I wonder if you'd mind telling me your full name, please, Miss Sutton. Shirley Sutton. How do you spell Sutton? S-U-T-T-O-N. Thank you. Now let me see, you studied English at college, didn't you? Yes, that's right. I was at Leeds University. When was that? In 1990. So you graduated about 4 years ago? That's right. And could you tell me what kind of work experience you've had? My last position was as a teacher at Smithfield Secondary School in Leeds. When was that exactly? From 1992 to 1993. Uh-huh. Before that, I worked for Kmart as a shop assistant. That was from 1990 to 1992, and I've been doing freelance work for the last few months. Well, Miss Sutton, your qualifications for the job are excellent. Could you tell me what kind of salary you're expecting? Well, in my last job I was making £500 a month. I understand that this position has a starting salary of around £600 a month. That's right. That would be fine with me. And is there anything you'd like to ask about the job?
Yes, I'd like to know if the company provides opportunities for further education. Yes. Our employers are allowed to take up to 4 hours a week at full pay to attend college courses. That's very generous. Is there anything you'd like to know? No, not at this time. Well, I've enjoyed meeting and talking with you. We'll call you within the week. Thank you. I appreciate the time you've given me. Bye. Goodbye. And here the answer. Now you have some proper names of person, names of place. For example, Shelley Sutton, Leeds University. Okay. Now here is the script. Now we have very few new words. I hope you understand this conversation. Now, doing freelance work, đây là làm nghề tự do. Trong bài này chúng ta lưu ý đến qualification, đây là khả năng chuyên môn. Now, thank you for listening. I hope you can do all the activity correctly. Goodbye.